Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi ôm theo Tiểu Hôi nhảy lên tầng thứ 3 của tế đàn huyền hỏa, Quỷ Lệ lập tức cảm nhận được không khí băng lãnh tỏa ra khắp không gian. Nên theo thanh âm yêu mị nói đúng những vấn đề Quỷ Lệ đang gặp phải, thì một con bạch hồ cũng liền hiện thân. Nhìn Quỷ Lệ và Tiểu Hôi, nó lạnh lùng lên tiếng: "Ngươi không phải đệ tử Phần Hương Cốc, lại có thể đến được tầng 3 này, quả nhiên có chút bản lĩnh. Nhưng ngoại trừ thượng quan lão quỷ, toàn thiên hạ chỉ có huyền hỏa giám mới có thể mở cửa tầng 3 huyền hỏa tế đàn. Ngươi, trên người ngươi có huyền hỏa giám." Nói đến khúc cuối, phảng phất theo thanh âm kích động của con yêu hồ, nháy mắt, lam quang từ băng đá quanh người Quỷ Lệ đồng thời sáng hẳn lên. Quỷ Lệ nhíu mày, lấy ra huyền hỏa giám, không ngờ rằng nhìn thấy vật này, con bạch hồ càng phẫn nộ kích động hét lên: "Tại sao huyền hỏa giám lại ở trong tay ngươi? Còn Tiểu Lục sao rồi?" Khi nhìn rõ trước mặt là Cửu Vĩ Thiên Hồ, Quỷ Lệ nhất thời sửng sốt. Lúc này đây, những khối băng sắc nhọn đã được con yêu hồ kia phóng về phía hắn với tốc độ cực nhanh. Quỷ Lệ vội nắm lấy phệ hồn bổng trong tay, hồng quang tỏa ra, sau đó mau chóng đón đỡ những công kích đang lao tới. Khoảnh khắc những khối băng vỡ vụn, một loạt mũi tên băng lại tiếp tục phóng đến. Đôi mày Quỷ Lệ càng thêm nhíu chặt, chiến đấu kịch liệt diễn ra, hắn biết yêu lực Cửu Vĩ Thiên Hồ quả nhiên đã đạt đến cảnh giới đỉnh cao trong giới dị thú. Có điều, trong quá trình ấy, nhiều lần có cơ hội lấy mạng con bạch hồ này, nhưng Quỷ Lệ đã không làm như vậy. Hắn nhớ lại ký ức khi xưa mà có chút không nỡ ra tay. Sau cùng, Cửu Vĩ Thiên Hồ như nhận ra điều ấy, nó rốt cuộc cũng bình tĩnh lại, đưa mắt nhìn về Quỷ Lệ, thanh âm nghi hoặc vang lên: "Vì sao ngươi không lấy mạng ta?" Thấy Quỷ Lệ vẫn giữ vẻ trầm ngâm, nó lại tiếp tục hỏi: "Ngươi lấy mạng Tiểu Lục để đoạt huyền hỏa giám đúng chứ?" Nghe vậy, Quỷ Lệ cuối cùng cũng lên tiếng đáp trả: "Ngươi bảo Tiểu Lục phải chăng là loài hồ ly 6 đuôi, Lục Vĩ Ma Hồ?" Tấm thân cực đại của bạch hồ rung lên nhẹ nhẹ, đầu nó cúi gật xuống, nhưng đúng lúc ấy, thiếu niên trước mặt nó lại lên tiếng: "Hắn đã mất mạng rồi." Khiến cho tâm tình bạch hồ xúc động trở lại. Ngay sau đó, nó ngây người ngã quỵ xuống đất, giọng run run thốt lên: "Vì sao mà mất?" Trong nhất thời, khoảng không gian rộng lớn chung quanh như yên ắng hẳn đi. Quỷ Lệ trầm giọng nói: 10 năm trước, ta và 2 vị bằng hữu nữa nghe đồn trong trấn Tiểu Trì bên dưới Hắc Thạch Động có yêu vật tác quái nên đã tới đó dò la xem xét. Sau nhiều biến cố xảy ra, tam vị yêu hồ cũng đã bỏ mạng. Có lẽ tự nhận thấy giờ tử đã đến gần kề nên Tiểu Lực cũng buộc chặt huyền hỏa giám vào cánh tay ta rồi tự vẫn theo. Bạch hồ nghe đến đây run người lên, im lặng một hồi nó mới lên tiếng: "Tiểu Lục là con trai ta." Xung quanh tĩnh mịch như tờ, Quỷ Lệ nhìn thẳng vào gương mặt bị thương của bạch hồ, thoáng có cảm giác khó thở. Hắn lúc này nhìn thẳng vào mắt bạch hồ, cất giọng nói: "Khiến hắn qua đời, một phần cũng là lỗi của ta. Dù cho mai này có cơ hội, người có muốn lấy mạng ta thì cũng được." Bạch hồ ngẩng đầu dậy, đưa mắt nhìn hắn chợt mỉm cười đáp: "Thôi bỏ đi, có thể giao cho ngươi huyền hỏa giám. Ta, mẫu thân hắn, cũng khó mà hiểu được giờ phút ấy hắn nghĩ gì." Nghe vậy, Quỷ Lệ cúi đầu hỏi: "Ta có thể giúp gì cho ngươi chăng?" Bạch hồ thư người, tuy nhiên cũng chẳng buồn xoay lại, chỉ nghe có tiếng nói thốt lên, bất ngờ trong câu nói như có phần kích động: "Ngươi bằng lòng giúp ta à?" Quỷ Lệ khẽ gật đầu. Lúc này thanh âm bạch hồ lại vang lên: "Huyền hỏa giám là tinh hoa của vạn hỏa, là thần vật khai thiên. 300 năm trước, dòng tộc yêu hồ chúng ta xông vào Phần Hương Cốc, đánh cắp huyền hỏa giám, thương vong vô số. Tình thế nguy kịch, ngoại trừ Tiểu Lục may mắn trốn thoát, chỉ có mỗi ta là còn sống, bị cấm cố trong huyền hỏa đàm và bị bắt hung huyền hỏa trận dày vò. Nếu không phải nghĩ rằng từ miệng ta có thể lấy được thông tin về huyền hỏa giám, thì e rằng đám người Phần Hương Cốc đã lấy mạng ta từ lâu rồi." Nói đến đây, nó hướng ánh mắt về phía Quỷ Lệ, dường như có chút phấn khích tiếp tục nói: "Người hãy ra đằng sau ta, phía trên tận cùng bức vách đá có một cột trụ hình tròn, huyền hỏa luyện là từ nơi ấy mà phát xuất. Đồng thời cũng phải xuống đến chỗ tận cùng đáy nham thạch hỏa sơn này, hấp thu nguồn nhiệt lượng vô cùng vô tận từ trong ấy. Xong, người hãy đặt huyền hỏa giám lên trên bề mặt khối thạch thai, sẽ có thể giải trừ huyền hỏa luyện. Một khi không còn cấm chế, chỉ với sức huyền hỏa giám không sao chịu nổi bắt hung huyền hỏa trận, ta sẽ có thể thoát ra." Quỷ Lệ nghe xong, không nói gì, sắc diện vẫn trầm tĩnh thản nhiên. Bạch hồ nhìn hắn, chốc lát sau, sâu trong ánh mắt mới lộ vẻ thất vọng. Nó buông một tràng cười khổ, nhẹ giọng nói: "Sao, ngươi hối hận rồi à? Thế thì đánh thôi vậy." "Cũng phải thôi, kỳ thực thế gian này ai lại chẳng thế." Đến đây thì cũng hết tập 43 Chu Tiên 3D. Liệu rằng Quỷ Lệ có ra tay cứu Cửu Vĩ Thiên Hồ hay không? Tất cả sẽ có trong nội dung tập tiếp theo nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.